do luôn em một cốt công ty dán nha, cái gậy nha, dán dán phân nhân nha, cái cốt đó 25, còn cầu nó là 62 nha. Đang xoay vào đây anh em này, cốt này cốt cũng đặt lên nè, đây đây này mình thế tay này, nãy mình cắt cái tay này có luôn được, tay này mình để cái dán này thôi, rất là đẹp nha. Đây này anh em coi tới vậy theo sát này, nứt tới đỉnh luôn nha, tới chốt đó nha. Lấy cái này làm ngọn nha, cái này làm mình làm tay bay phong nha. Còn này mình thích nãy mình cắt luôn cũng được, mình thích mình để cũng được đó. Với cái gậy nha, nhìn mặt sống kỹ đó, để ra đùm để đây quá to này. Như mình xịt nước bớt nha, như mình xịt ra nước mạnh á, xịt ra cái mình để cái bầu thấp lại, nó rất là đẹp, nó sống khí đó, để bao dài để cho mình nuôi cho nó rễ như thôi. Nhìn xịt quá đẹp luôn. Đây qua mặt này.